Xin chào và chào mừng các bạn đã trở lại với phân tích game. Trong video này, mình sẽ đem đến các bạn câu chuyện trong tựa game hành động thần thoại God of War Ragnarok. Một tựa game được phát triển bởi Santa Monica và phát hành bởi Sony. God of War là một series hành động ra mắt bản đầu tiên vào 2005 và phần mới nhất thì vừa ra mắt cách đây vài ngày. Trò chơi ban đầu lấy bối cảnh thần thoại Hy Lạp, đến phiên bản năm 2018. Câu chuyện của trò chơi bắt đầu chuyển sang thần thoại Bắc Âu, và lý do tại sao lại có sự thay đổi đột ngột như vậy thì như nhà phát triển của trò chơi đã xác định rằng thế giới trong God of War là nơi mà tất cả những vị thần thuộc nhiều thần thoại khác nhau cùng tồn tại, và thứ ngăn cách những thần thoại này chính là khoảng cách địa lý. Có nghĩa là trong cùng một thế giới thì ở Hy Lạp ta sẽ có Zeus, cây trị cùng các vị thần trên đỉnh Olympus, còn ở Bắc Âu ta sẽ có Odin và cửu giới, và có thể ở phương Đông ta sẽ có Black Myth, Wukong. Công. Câu chuyện trong God of War Ragnarok xảy ra sau sự xuất hiện của mùa đông Fimbulwinter, một mùa đông khắc nghiệt kéo dài liên tục nhằm báo hiệu cho ngày tận thế sắp đến. Cha con Kratos lúc này đang trở về từ một cuộc đi săn. Họ di chuyển bằng một chiếc xe trượt được kéo bởi hai chú sói. Đột nhiên, cha con của họ bị tấn công bởi một người phụ nữ, đó chính là Freya, mẹ của Baldur. Vị thần đã bị giết bởi Kratos trong phần trước, và lúc này bà ta đang tìm cách báo thù. Freya liên tục tấn công nhắm vào Kratos, nhưng sau đó thì bị cắt đuôi bởi một vụ lở tuyết. Về đến nhà, Atreus nhanh chóng tìm Fenrir, một chú chó đang cận kề cái chết và là người bạn trung thành của cậu. Fenrir ra đi trong sự tiếc thương của Atreus, và linh hồn của nó được lưu vào trong cây dao của cậu. Kratos thúc giục cậu bé tiếp tục việc huấn luyện, trong khi Atreus thì cảm thấy khó chịu vì cậu luôn phải luyện tập. Cậu chán việc phải lẫn trốn và cậu muốn tìm câu trả lời về việc cậu sẽ là ai và những điều cậu có thể làm trong tương lai. Nhưng Kratos không muốn Atreus rơi vào cuộc chiến của những vị thần, và dường như không thể thuyết phục cha. Atreus yêu cầu được chôn cất Fenrir trong khi Kratos quay về nhà để nghỉ ngơi. Trong giấc mơ, Kratos nhìn thấy người vợ quá cố của mình, Faye. Cô nói với Kratos rằng họ đều là những người sở hữu sức mạnh to lớn, vì thế họ có trách nhiệm phải xử lý các vấn đề ảnh hưởng đến thế giới, hoặc ít nhất là giảm thiểu tiền hại của chúng. Đột nhiên, Kratos giật mình tỉnh dậy bởi giọng nói của Mimir. Đã một khoảng thời gian từ lúc Atreus đi chôn cất Fenrir và đến giờ cậu bé vẫn chưa quay trở lại. Lo lắng có chuyện đã xảy ra, Kratos rời khỏi nhà để tìm con. Từ phía sau, một con gấu to lớn lao đến tấn công Kratos. Trong lúc tìm cách kết liễu con gấu, Kratos mới nhận ra đó chính là Atreus hóa thành. Cậu bé tỉnh lại nhưng không nhớ chuyện gì đã xảy ra, chỉ biết rằng sau khi chôn cất Fenrir, cậu đã cảm thấy tức giận và sợ hãi. Sau đó một con gấu tấn công bất ngờ và cậu tìm cách chống trả. Kratos nói sự thật với Atreus rằng cảm xúc của cậu có thể khiến cậu thay đổi hình dạng. Chính vì thế cậu cần luyện tập để biết cách kiểm soát sức mạnh của mình. Cuộc nói chuyện dần trở nên căng thẳng. Atreus vẫn rất muốn tìm câu trả lời cho bản thân, nhưng Kratos lại không muốn con trai đâm đầu vào rủi ro. Atreus muốn Kratos bỏ qua cảm xúc và suy nghĩ như một vị tướng, nhưng Kratos cũng đã từng là tướng, một vị tướng thiện chiến, bóng ma của Sparta. Và với quá khứ đó, Kratos không bao giờ cho phép bản thân mình suy nghĩ như một vị tướng bất cứ lần nào nữa. Sau cuộc nói chuyện, cha con của họ quay về nhà để nghỉ ngơi. Một cơn bão xuất hiện ngay sau đó đi kèm với những tia sét liên hồi đánh thủng mái nhà của họ. Kratos cùng Atreus ra ngoài kiểm tra thì chạm mặt với một người đàn ông to béo. Những tia sét lướt trên bàn tay của người đàn ông làm lộ ra một cây búa. Người đàn ông này chính là Thor, thần sấm sét, con trai của Odin. Thor muốn vào nhà bàn chuyện với Kratos và còn đem cả rượu đến. Hai người đàn ông ngồi vào bàn với sát khí tỏa ra trong từng hành động và lời nói của họ. Tiếng đập cửa chen ngang và người bên kia cánh cửa là Odin, vị thần hùng mạnh nhất cửu giới. Không cần chào hỏi, Odin nhanh chóng vào chủ đề chính. Ông ta nói rằng giữa các thần và Kratos đang có sự hiểu lầm với nhau. Odin xác định việc Kratos giết hai người con của Thor là Magni và Modi là một hành động tự vệ, nhưng ông ta không thể bỏ qua việc Kratos giết Baldur vì hắn rất hữu dụng. Odin muốn giao kèo hòa bình với Kratos rằng Kratos sẽ không xen vào việc của các thần, đồng thời Atreus phải dừng việc tìm kiếm Tyr, thần chiến tranh Bắc Âu. Odin nói rằng Tyr đã chết từ lâu nên không cần phải đi tìm làm gì cho mất thời gian, và chỉ cần Kratos chấp nhận đề nghị, Odin sẽ đảm bảo không một thế lực nào vào cửu giới sẽ đến kiếm chuyện với cha con họ, kể cả Freya. Không chỉ vậy, Odin sẽ cho phép Kratos giữ Mimir, một thỏa thuận không thể tuyệt vời hơn. Nhưng Mimir luôn nhắc nhở Kratos rằng Odin là một kẻ nham hiểm và chắc chắn ông ta sẽ không giữ lời hứa. Nói một cách ngắn gọn là không có giao kèo gì hết. Với câu trả lời từ Kratos, Odin cũng rời đi và để Thor tiếp tục cuộc trò chuyện. Thor cầm búa lên và nối tiếp câu chuyện ngay sau đó. Thor nói rằng ông ta rất căm thù Kratos về những việc mà Kratos đã làm và về những thứ mà Kratos đã cướp đi. Thor muốn Kratos dồn hết khả năng để chống trả, để ông ta tận mắt chứng kiến sức mạnh thật sự của thần chiến tranh. Qua cuộc chiến, Thor tiết lộ rằng Odin đã có kế hoạch cho tương lai của Atreus, và theo lệnh của Odin thì nợ máu của Kratos với Thor qua cuộc chiến này cũng xem như đã được trả. Thor rời đi ngay khi hai anh em thợ rèn Rock và Sindri kịp đến nơi.
Quay về nhà, Kratos tức giận vì Atreus đã giấu kín việc truy tìm thần chiến tranh Tyr và phá vỡ sự tin tưởng của ông. Atreus năn nỉ Kratos cho cậu một cơ hội để chứng tỏ. Sau cuộc gặp với Thor và Odin, cha con Kratos đều đang gặp nguy hiểm và sẽ chẳng bất ngờ gì nếu họ bị Thor ném búa vào đầu lúc đang ngủ. Atreus có một kế hoạch để ngăn chặn sự truy lùng từ các thần. Kratos tuy tức giận, nhưng nếu họ không hành động thì sẽ không bao giờ chấm dứt được mối họa từ Asgard. Atreus dẫn Kratos đến một bức tranh tường kể về sự tích ngày đêm. Khi Atreus chạm vào bức tranh, nó trở thành một cánh cổng dẫn họ đến một cõi hư vô, nơi được cho là ẩn chứa những câu chuyện mà chỉ có những người khổng lồ mới được biết. Họ được chứng kiến câu chuyện thật sự về sự tích ngày đêm, rằng thần Odin đã giam cầm hai con sói Celestial nhằm ngăn chặn chúng sẽ khởi đầu cho Ragnarok. Nhưng có hai người khổng lồ đã giải thoát cho hai con sói và giấu chúng tại Vanaheim, cho đến khi mặt trời và mặt trăng xuất hiện và hai con sói bắt đầu đuổi theo chúng, tạo nên ngày đêm. Nhưng một thế lực đã đánh cắp mặt trăng và sau đó một nhân vật bí ẩn cũng để giải thoát nó. Nhưng khi mặt trăng xuất hiện, nó che lấp mặt trời dẫn đến nhật thực và sau đó những con sói bắt đầu đuổi theo một mũi tên và mọi thứ quay lại về đúng chu kỳ của chúng. Một hình ảnh về Ragnarok xuất hiện. Thần chiến tranh Tyr chính là người đã dẫn đầu lực lượng chống lại Odin, và nếu Tyr xuất hiện trong Ragnarok, có nghĩa là ông ta vẫn còn sống. Atreus nghi ngờ rằng Odin không hề giết Tyr mà chỉ giam giữ ông ta ở đâu đó. Atreus nói rằng cậu đã tìm hiểu thông tin từ những ngôi đền của người khổng lồ và cậu chắc chắn rằng Tyr đang bị giam ở một nơi nào đó ở cựu giới, được mô tả với những làn khói đen và mặt đất rỉ máu. Kratos nghĩ rằng có thể nơi đó là Muspelheim, quê hương của những người khổng lồ lửa. Mimir cảm thấy không đúng vì Odin thường không bao giờ đặt chân đến những cõi nguyên thủy, và manh mối mặt đất rỉ máu có thể đề cập đến những hầm mỏ. Rất có thể nơi mà Tyr bị giam cầm chính là Svartalfheim, vùng đất của tộc người lùn. Để ngăn sự tấn công từ Asgard, Kratos và Atreus đã quyết định trú tạm tại nhà của hai anh em thợ rèn Rock và Sindri, nằm ở một nơi xen kẽ giữa các cõi trong cựu giới, đồng thời tìm cách để mở lối di chuyển đến Svartalfheim. Với sự giúp đỡ từ đôi mắt của Mimir, hai anh em thợ rèn đã nâng cấp cánh cổng thần bí. Bằng việc sử dụng hạt giống cây thế giới Yggdrasil, Kratos đã có thể di chuyển đến bất kỳ nơi đâu trong cựu giới. Cha con Kratos đến được Svartalfheim, nơi đang bị bao trùm bởi nỗi sợ từ các vị thần Asgard. Họ tìm gặp Dolin, một tay quản lý mỏ được Sindri giới thiệu là đã từng dẫn đầu một cuộc kháng chiến của người lùn, đồng thời có mối liên hệ với Faye. Dolin vô cùng bất ngờ khi biết được Kratos và Atreus là người thân của Faye, nhưng ông ta không cung cấp thông tin gì cho họ, do những sự kiện trong quá khứ đã khiến ông ta quá mệt mỏi và không muốn dính dáng đến Odin. Dolin đưa cho hai cha con Kratos một giấy phạt vì đã làm loạn phòng làm việc của ông ta. Atreus sau khi đọc tờ giấy thì nhận ra Dolin đã âm thầm chèn vào một tấm bản đồ hướng hành trình của hai cha con đến một hầm mỏ trên núi. Bên trong hầm mỏ, họ tìm thấy một cánh cửa lớn được canh giữ cẩn mật bởi những chiến binh từ Asgard. Phía sau cánh cửa, họ tìm thấy Tyr, thần chiến tranh Bắc Âu lúc này đã trở nên yếu ớt do những đòn tâm lý từ Odin gây ra trước đó. Trong hành trình trở về, Tyr nói với cha con Kratos rằng cho dù mục đích của họ là gì, Tyr sẽ không thể tham gia vào cuộc chiến giữa họ với các vị thần. Tại nhà của anh em thợ rèn, Mimir nghi ngờ rằng Tyr có vẻ cùng phe với Odin vì ông ta chưa bao giờ thấy vị thần này lại suy sụp đến như vậy. Mimir còn đề cập đến Freya, rằng cô ta sẽ là một đồng minh mạnh mẽ với họ nếu như không bị thù hận che mắt. Từ bên ngoài, Atreus nghe lén cuộc nói chuyện. Sindri cũng xuất hiện từ phía sau. Atreus nảy ra kế hoạch sẽ đi tìm Freya để tìm hiểu về những gì bà ta biết về Loki. Sindri nhận ra đây là một kế hoạch tự sát vì khả năng cao Freya sẽ giết Atreus ngay lập tức. Sindri đề xuất rằng cậu nên đi hỏi thăm người bạn siêu to khổng lồ của cậu là Jormungand. Cả hai đi đến Midgard và tìm gặp Jormungand. Atreus nói với con rắn về việc cậu đang tìm kiếm câu trả lời về Loki, nhưng Jormungand chỉ cung cấp cho cậu một manh mối duy nhất là cái tên Ironwood. Tìm hiểu thông tin không thành công, Atreus mạo hiểm đi tìm Freya. Bà ta vẫn mang nặng mối thù với Kratos và đe dọa sẽ giết Atreus. Freya nói rằng định mệnh của Kratos đã được định sẵn. Kratos là kẻ diệt thần và là nguồn gốc của Ragnarok. Atreus kể với Freya về việc Odin đã đến nhà họ để đàm phán hòa bình nhằm tránh Ragnarok. Và trong lời tiên tri thì Ragnarok không đến từ Kratos mà bắt nguồn từ lực lượng của những người khổng lồ. Nhưng tại Jotunheim, Atreus không thấy bất kỳ người khổng lồ nào còn sống ngoài cậu. Atreus kể thêm về Faye, mẹ cậu là hộ vệ cuối cùng của chủng tộc người khổng lồ tại Midgard. Và trong lời tiên tri thì những người khổng lồ gọi cậu là Loki. Đồng thời thần chiến tranh Tyr trong lời tiên tri vẫn còn sống, và cậu hy vọng Freya sẽ cùng tham gia vào cuộc chiến chống lại Odin. Cuộc nói chuyện chưa kết thúc thì Freya rời đi và yêu cầu Atreus đừng bao giờ cố gắng tìm bà ta lần nào nữa. Atreus quay lại chỗ Sindri để cùng nhau trở về nhà. Trong chuyến đi, Sindri kể cho Atreus về Rock rằng từ lúc Atreus chưa sinh ra, lò rèn của hai anh em họ đã gặp phải một tai nạn và Rock đã chết trong sự kiện đó. Sindri không cam tâm với cái chết của Rock
Vì thế anh ta đã đến hồ linh hồn ở Uphem, vương quốc của tiên tộc, để tìm lại linh hồn của Rock. Shinri tuy chỉ tìm thấy 3/4 linh hồn của anh ta, nhưng nhiều đó cũng đủ để giúp anh ta sống lại. Từ lúc đó, Shinri giấu sự thật khỏi Rock để anh ta không bao giờ biết việc mình đã chết. Trở lại nhà của Shinri, Kratos và Tyr đã bàn với nhau và họ quyết định cả nhóm sẽ đến Uphem để tìm hiểu thêm về lời tiên tri. Họ bước vào cõi hư vô và lần này họ nhìn thấy một câu chuyện khác. Câu chuyện về nhà tiên tri Troa, người đã tiên đoán về sự xuất hiện của Ragnarok. Cũng chính vì thế, Odin đã giết bà ta. Linh hồn của Troa sau khi chết được chuyển đến Ironwood, mà theo lời của Mimir, nó được xem như thiên đàng của những người khổng lồ. Câu chuyện cũng đề cập về Ragnarok, về việc Odin sẽ chết và Asgard sẽ sụp đổ, nhưng các cõi khác trong cựu giới vẫn sẽ tiếp tục phát triển. Thần chiến tranh Tyr tuy đã nhìn thấy câu chuyện nhưng ông ta vẫn không hiểu làm cách nào để có thể trở thành người lãnh đạo lực lượng chống lại Asgard, trong khi ngọn lửa chiến đấu trong ông đã tắt từ lâu. Quay về nhà, Atreus trở nên nôn nóng với những gì cậu đã thấy từ lời tiên tri. Cậu muốn tìm kiếm lời giải cho tương lai của bản thân ngay lập tức, nhưng điều đó đã khiến Kratos tức giận. Ông cảm thấy Atreus quá non nớt để hiểu sự nghiêm trọng của vấn đề, và đây là lần đầu Atreus tỏ thái độ trực diện với cha mình. Cậu không thể hiểu tại sao cha lại cố chấp né tránh khỏi sự thật rằng họ là những người mang trọng trách ngăn chặn Ragnarok. Với sự nóng nảy hiện tại của Atreus, Sindri đề nghị cậu nên nghỉ ngơi để giải tỏa tinh thần. Sau khi rơi vào giấc ngủ, Atreus thấy mình tỉnh dậy trong một khu rừng. Một đàn sói xuất hiện và dẫn đường cho cậu. Atreus biết được rằng nơi cậu đang đứng là khu rừng Ironwood, thiên đàng của tộc người khổng lồ. Atreus sau đó gặp được một cô bé tên là Anboda, con của nhà tiên tri Troa. Anboda đưa Atreus đến xem những bức tranh về lời tiên tri. Atreus hoảng sợ khi nhìn thấy những bức tranh tiên đoán rằng cậu sẽ phục vụ Odin, và tệ hơn là Kratos, cha của cậu sẽ chết dưới tay của Thor. Anboda khuyên Atreus hãy mặc kệ những lời tiên tri và sống đúng với bản chất của cậu. Điều đó sẽ tốt hơn việc luôn phải lo sợ những điều sẽ đến trong tương lai. Anboda dẫn Atreus đến thung lũng của bại binh. Cô bé kể rằng sau sự kiện Odin truy xét chủng tộc người khổng lồ, tuy họ đã ngăn chặn được cánh cổng liên kết Jotunheim với cựu giới, nhưng việc Odin tìm cách đến được Jotunheim chỉ là vấn đề thời gian. Vì thế, những người khổng lồ còn sót lại của chủng tộc đã giấu linh hồn của họ vào những viên đá, và chúng được lưu giữ tại Ironwood. Cha của Anboda là người đảm nhận trọng trách chăm lo cho những viên đá, và sau khi ông ta qua đời, Anboda đã kế thừa nhiệm vụ này, và giờ đây Atreus sẽ là người tiếp theo mang trọng trách đó. Trong lúc quay lại khu rừng, Atreus phát hiện có một thứ gì đó đang bắt những sinh vật tại đây. Anboda nói rằng đó là Rhea, bà ngoại của cô. Bà ta thường hút linh hồn của những sinh vật sống thông qua cái vạt. Anboda sau đó dạy cho Atreus cách truyền linh hồn của người khổng lồ vào thân xác của một con rắn, nhưng sau đó nó lại bò đi mất. Hai người họ lẻn vào nhà của Rhea, đánh lạc hướng bà ta nhưng lại bị phát hiện. Sau khi Atreus phá vỡ cái vạt, Rhea tỏ ra vô cùng đau khổ vì điều đó. Bà ta nói với Anboda rằng cô chỉ là một kẻ dư thừa, một nhân tố chẳng là gì trong lời tiên tri, và Atreus sẽ gục ngã sau cái chết của Kratos. Hai người họ quay lại chỗ bức tranh tường. Atreus vẫn không thể chấp nhận việc cha cậu sẽ chết trong tương lai. Anboda khuyên cậu đừng lo sợ mà hãy tiếp tục sống tốt, và hơn hết là trân trọng từng giây phút bên cạnh người mà cậu yêu thương. Anboda hướng dẫn cho Atreus cách quay về nhà, nhưng khi mở mắt ra, cậu không tỉnh dậy ở nhà của Sindri, và đây là nhà của cha con cậu tại Midgard. Atreus tìm cách kích hoạt cổng thần bí để quay lại nhà của Sindri thì chạm mặt với Kratos. Ông vô cùng lo lắng vì cậu đã biến mất suốt 2 ngày. Cuộc tranh luận bị cắt ngang bởi những quái vật và sự xuất hiện của một Valkyrie. Trong lúc giao chiến, Kratos nhận ra Valkyrie mà ông đang đối mặt chính là Freya, và với sự can ngăn từ Atreus, Freya ngừng tấn công Kratos và yêu cầu ông thực hiện một nhiệm vụ tại Vanaheim. Freya muốn Kratos tìm và phá hủy nguồn gốc của ma thuật đang ràng buộc bà ta vào Midgard. Kratos được gặp Frey, một người anh em của Freya. Anh ta có vẻ khiêm khích với Mimir và khẳng định ông là nguyên nhân cho việc Freya phải rời bỏ quê hương để cưới Odin. Freya xuất hiện trước khi mọi chuyện trở nên phức tạp. Bà ta yêu cầu Frey không gây khó dễ cho Kratos vì ông đang thực hiện nhiệm vụ mà bà ta giao phó. Trong hành trình tại Vanaheim, Kratos kể cho Freya về quá khứ của ông và chuyện đã xảy ra với gia đình ông tại Hy Lạp. Điều đó giúp Freya hiểu rõ hơn và dần đồng cảm với Kratos. Theo chỉ dẫn từ Freya, Kratos đã tìm thấy nguồn gốc ma thuật và chạm mặt với Nihon, một quái vật có nhiệm vụ bảo vệ gốc rễ của cây thế giới. Sau khi giết được Nihon, Freya cũng thoát khỏi ma thuật ràng buộc của Odin. Tuy Kratos đã giúp Freya, nhưng một phần trong bà ta vẫn không thể buông bỏ mối thù từ cái chết của Balder. Freya hiểu rằng kẻ đáng chết trong chuyện này không phải là Kratos, mà chính là Odin. Kratos nói rằng ông không bao giờ hối hận vì đã cứu Freya khỏi Balder, nhưng đồng thời điều đó cũng đã cướp đi quyền lựa chọn việc sống chết của bà ta. Freya tha thứ cho Kratos, và thế là họ tiếp tục trở thành đồng binh của nhau trong cuộc chiến chống lại Asgard. Quay lại nhà của Sindri, Kratos nghi ngờ rằng Atreus đã đến chỗ của Odin.
Tuy thực chất không phải như vậy, Atreus thất vọng vì cha không tin mình và cậu cũng muốn giữ kín những gì đã thấy trong bức tranh tiên tri ở Ironwood. Cuộc nói chuyện dần trở thành cãi vã, khiến Atreus tức giận. Cậu hóa thành gấu và lao thẳng về phía cổng thần bí dẫn đến Midgard. Atreus hiểu rằng nếu cậu cứ mãi bị kiểm soát tại nhà của Sindri, cậu sẽ không thể tìm cách cứu cha mình. Atreus trú tại ngôi nhà cũ của Freya cho đến khi một con quạ của Odin nhìn thấy. Theo yêu cầu của Atreus, đàn quạ đã đưa cậu đến Asgard. Ở đó, Atreus gặp được Skorder, một người dân Midgardian được Odin đem đến Asgard sinh sống. Skoll nói với Atreus rằng để đến được thành phố của những vị thần Aesir, cậu cần phải vượt qua bức tường khổng lồ ngăn cách nó với khu vực bên ngoài. Atreus leo lên đỉnh của bức tường thì chạm mặt với một thanh niên. Anh ta nghi ngờ về động cơ của cậu, nhưng sau khi nghe việc cậu là khách mời của Odin, anh ta đã cho phép cậu bước vào ranh giới của thành phố. Sau khi nhìn thấy phía sau người thanh niên là chiếc tù và Jalahorn, Atreus nhận ra người thanh niên chính là thần quan sát Heimdall, người bảo vệ Asgard. Heimdall dẫn Atreus đến nhà của Odin, đồng thời thử thách thực lực của cậu. Tuy đã dày dặn hơn trong chiến đấu, nhưng Atreus không phải đối thủ của một vị thần có khả năng đọc suy nghĩ. Cuộc chiến bị dừng lại bởi Thor. Odin sau đó cũng xuất hiện. Ông ta vui mừng vì Atreus đồng ý lời mời đến Asgard và dẫn cậu đi tham quan thành phố. Atreus cũng phát hiện ra Odin đang ra lệnh cho những người lùn xây dựng War Machine, những cỗ máy chiến tranh có sức công phá lớn nhằm chống lại Ragnarok. Sau đó, Odin cũng cung cấp một phòng riêng cho cậu trong quá trình làm việc tại Asgard. Atreus sau đó được gặp Sif và Thor, vợ và con gái của Thor. Thor thì rất thân thiện với Atreus, nhưng Sif thì luôn khó chịu về sự có mặt của cậu do trước đây cha con cậu đã giết hai người con của bà ta. Tại phòng làm việc của Odin, Atreus bị phân tâm bởi một thanh kiếm biết bay. Odin gọi tên thanh kiếm là Ingrid và ông ta cũng tặng nó cho cậu. Odin sau đó dẫn Atreus đến chỗ của một vết nứt cổ đại. Theo lời của Odin thì vết nứt này chứa đựng sự thật và là câu trả lời cho mọi thứ kể cả Ragnarok. Nhưng để có thể nhìn qua vết nứt, họ cần phải sử dụng một chiếc mặt nạ. Vì trước đây Odin đã bị mất một mắt do nhìn trực tiếp vào nó. Odin muốn Atreus sử dụng kiến thức cổ ngữ của cậu để tìm manh mối với các mảnh còn lại của chiếc mặt nạ. Manh mối đầu tiên dẫn đến Muspelheim. Odin cử Thor đi theo bảo vệ Atreus. Sau khi đánh lạc hướng Thor, Atreus tìm hiểu thông tin trong đền thờ của Surtur, người khổng lồ lửa đầu tiên, đồng thời gặp lại Angbodar. Họ tìm thấy một câu chuyện về hai người khổng lồ Simara và Surtur, và hai nhân vật này cũng chính là yếu tố quan trọng trong việc tạo ra Ragnarok. Quay lại chỗ của Thor, Atreus tìm thấy một mảnh ghép của chiếc mặt nạ và họ trở lại phòng làm việc của Odin. Ông ta đề nghị Atreus dịch và tìm kiếm mảnh còn lại của chiếc mặt nạ, đổi lại ông ta sẽ trả lời cho tất cả những câu hỏi của cậu. Tại nhà của Sindri, lúc này Kratos đang lo lắng về số phận của Atreus, và thế là ông đã nghĩ ra một kế hoạch. Kratos muốn tìm hiểu thông tin từ những người Norn, những người được cho là có khả năng hiểu biết về vận mệnh của vùng đất Bắc Âu, thường xuất hiện thông qua hình dạng của ba người phụ nữ lần lượt là Skuld, Redani và Urd. Kratos và Freya tìm đến đáy của giếng định mệnh, nơi ẩn náu của các Norn. Họ nói rằng không hề có định mệnh nào được sắp đặt mà chỉ có những lựa chọn, và việc quyết định những lựa chọn của một người lại vô cùng dễ đoán thông qua quá khứ của họ. Các Norn nói rằng Heimdall sẽ tìm cách giết Atreus tại Asgard, và Kratos sẽ giết hắn để ngăn điều đó xảy ra. Rời khỏi đáy giếng, Freya nhìn thấy một sợi dây thòng lọng trên một cành cây. Theo lời của Mimir thì đây là sợi dây mà khi xưa Odin đã sử dụng để tự treo cổ bản thân trong quá trình khám phá bí ẩn sức mạnh cổ đại của sự sống và cái chết. Đây là một món đồ sở hữu năng lượng từ Odin, và Freya nghĩ rằng nó sẽ có ích trong tương lai. Tại nhà của Sindri, dựa theo lời tiên tri thì Kratos cần tìm cách để giết Heimdall. Hai anh em thợ rèn nhận định Heimdall là một kẻ thù đáng gờm do hắn dường như biết trước mọi đòn đánh của kẻ thù. Brock nảy ra ý tưởng sẽ làm một vũ khí từ Draupnir, một bảo vật từng sở hữu bởi Odin. Draupnir là một chiếc nhẫn vàng có khả năng tự nhân đôi chính nó. Kratos cùng Brock đến đỉnh núi của cõi người lùn và tìm gặp dân ngư của lò rèn. Bà ta đã sử dụng phép thuật để rèn chiếc nhẫn Draupnir thành một cây giáo có thể tự nhân bản chính nó. Trong lúc Brock nhờ dân ngư ban phước cho vũ khí mới thì bà ta cũng rời đi ngay sau đó. Brock cảm thấy có vẻ bà ta không để ý đến anh, trong khi Mimir giải thích rằng nhân ngư không nói chuyện với thân xác của sinh vật mà họ giao tiếp thông qua một phần linh hồn của sinh vật đó, và có vẻ phần linh hồn đó trong Brock đã không còn. Lúc này Brock mới biết sự thật rằng anh ta đã chết, và Sindri là người đã giúp anh sống lại. Quay về nhà của Sindri, trong lúc nghỉ ngơi, Kratos gặp lại Faye. Cô lúc này đang bế trên tay Atreus. Kratos nói rằng ông không sợ những gì Atreus có thể làm, mà ông sợ những điều sẽ xảy đến với con mình. Faye khuyên Kratos rằng ông không còn là kẻ tàn sát. Ông cần phải tìm cách để trở nên tốt hơn, và quan trọng nhất là phải bảo vệ Atreus. Kratos tỉnh dậy khỏi giấc mơ và tập trung tinh thần cho những điều sắp đến. Tại Asgard, Atreus gặp Odin và phát hiện manh mối dẫn đến mảnh cuối cùng của chiếc mặt nạ nằm tại Helheim, vương quốc của người chết.
Odin cử Thor và Heimdall cùng hỗ trợ Atreus trong nhiệm vụ lần này. Trong hành trình, Atreus nói chuyện với Thor về những vấn đề xảy ra giữa hai gia đình họ, đồng thời đi theo hướng dẫn từ chiếc mặt nạ. Họ tìm thấy một con sói khổng lồ bị giam cầm. Họ giải thoát cho con sói, nhưng sau đó cũng mất đi manh mối để tìm mảnh mặt nạ còn lại. Heimdall nhận ra Atreus và Thor đã làm hỏng nhiệm vụ. Với giọng điệu đùa giỡn, hắn chế nhạo họ chỉ là hai đứa trẻ cố gắng thực hiện nhiệm vụ của người lớn. Quay về Asgard, Odin nói rằng Atreus đã giải thoát cho Ram, một sinh vật có khả năng xé nát bức tường của cửu giới. Thất vọng về bản thân, Atreus xin phép Odin được về nhà. Ông ta đồng ý với điều đó và nhắc nhở Atreus rằng nếu cậu muốn quay lại Asgard thì chỉ cần tìm con quạ dẫn đường của ông ta tại ngôi nhà của cậu ở Midgard. Tìm đường mà quay lại nhà của Sindri, Atreus nhìn thấy nơi này đang bị tấn công bởi những sinh vật thoát ra từ các vết nứt ở Helheim. Sau khi kể lại mọi chuyện, mọi người đều bất ngờ và giận dữ về việc Atreus đã tháo xích cho Ram. Kratos đề nghị mọi người phải bình tĩnh, đồng thời ông và Atreus sẽ đến Helheim để tìm cách ngăn chặn sự phá hủy từ Ram. Hành trình của họ dẫn đến cuộc chiến giữa Kratos và Ram. Do Ram là sinh vật không có linh hồn nên nó không thể bị tiêu diệt. Atreus đã sử dụng phép thuật mà cậu học được từ Anborda, truyền linh hồn của chú sói đã chết Fenrir vào trong thân xác của Ram, và từ đó Ram trở thành Fenrir. Quay lại nhà của Sindri, Atreus kể cho tất cả mọi người về chiếc mặt nạ, thứ mà Odin đang theo đuổi. Mime nói rằng chiếc mặt nạ chỉ là trò đùa của những người khổng lồ, trong khi Tyr, anh ta xác nhận rằng chiếc mặt nạ này có một nguồn sức mạnh to lớn. Kẻ nào sở hữu chiếc mặt nạ sẽ có thể chạm đến nguồn sức mạnh vô tận của tri thức. Freya nhấn mạnh họ cần phải tập trung tìm cách giết Heimdall, nhưng Kratos không muốn điều đó. Vì thế, Freya quyết định sẽ quay về Vanaheim để trợ giúp cho Frey. Kratos và Atreus sau đó cũng đến Vanaheim để hỗ trợ Freya. Họ gặp được Hildivini, người được biết rằng chính là con lợn đã bị Atreus bắn trọng thương trong lần đầu cha con họ gặp Freya. Hildivini nói rằng Freya đã đi tìm Frey sau khi anh ta bị quân đội của Asgard phục kích. Những con sói Celestial cũng biến mất, và đặc biệt hơn là mặt trăng dường như biến mất khỏi bầu trời Vanaheim. Cha con của Kratos đã theo dấu và giành lại mặt trăng từ tay quân đội của Asgard. Họ giải phóng mặt trăng tạo ra nhật thực, đồng thời bắn một mũi tên ra lệnh cho những con sói Celestial tiếp tục nhiệm vụ của chúng. Kratos sau đó cùng với Freya tiếp tục việc giải cứu Frey, và họ bị chặn bởi Heimdall. Kratos sau khi có lợi thế trong cuộc chiến đã yêu cầu Heimdall đầu hàng để được sống, nhưng việc đầu hàng với hắn không khác gì một sự sỉ nhục, và thế là Kratos phải giết hắn và lấy được chiếc tù và Gjallarhorn. Sau khi giải cứu được Frey và đưa anh ta về nhà của Sindri, Atreus đề nghị cậu ta sẽ trở lại Asgard và lợi dụng lòng tin từ Odin. Trước lúc bước qua cổng thần bí, Sindri đã phù phép vào khóa của Atreus một loại phép thuật dịch chuyển. Tuy chỉ dùng một lần duy nhất, nhưng nó sẽ giúp cậu đến nơi an toàn ngay lập tức nếu cậu gặp nguy hiểm. Ở Midgard, Atreus gặp lại Anborda và Fenrir. Cậu nhờ cô bé chăm sóc Fenrir trong khi cậu sẽ đến Asgard để hoàn thành nhiệm vụ tìm mảnh cuối cùng của chiếc mặt nạ. Tại phòng làm việc của Odin, ông ta biết việc Heimdall đã chết và dò hỏi Atreus, nhưng cậu đã đánh sự chú ý của ông ta qua Thor. Odin yêu cầu Atreus tiếp tục việc tìm kiếm. Atreus nói rằng cậu đã dịch lại manh mối trên chiếc mặt nạ và nó dẫn đến vương quốc băng giá Niflheim. Odin yêu cầu Atreus đi tìm Thor và cùng ông ta thực hiện nhiệm vụ này. Ban đầu cậu đi tìm Thor thông qua Sif, vợ của ông ta. Sif vô cùng cảnh giác với Atreus do cái chết của Magni và Modi. Atreus sau đó phải tìm đến Thor. Cô ta dẫn cậu đến quán rượu trong thành phố, nơi mà Thor lúc này đã say mềm. Thor luôn bị ám ảnh bởi những việc đã làm trong quá khứ, và với lời khuyên từ Thor, ông ta biết rằng bản thân cần phải thay đổi để trở nên tốt hơn. Thor và Atreus đến Niflheim tìm được mảnh cuối cùng của chiếc mặt nạ, nhưng lần này Odin xuất hiện ngay lập tức. Ông ta vô cùng thích thú khi chiếc mặt nạ đã hoàn chỉnh. Đột nhiên, Sif, vợ của Thor, đi cùng với hai Valkyrie cũng có mặt tại đây. Sif đã dò ra được kẻ giết Heimdall chính là Kratos, và vì thế bà ta muốn bắt giam Atreus. Odin không đồng ý điều đó vì Atreus đang dưới sự bảo hộ của ông ta. Sif nói với Thor rằng Odin đã thay đổi. Ông ta không còn quan tâm đến gia đình, trong khi Magni, Modi, con của họ đều đã chết thảm. Thor bắt đầu tức giận, ông ta muốn giết Atreus. Ngay khi Thor vừa hạ búa thì Atreus đã lập tức sử dụng ma thuật dịch chuyển của Sindri. Atreus gặp lại cha mình và họ cùng nhau trở lại nhà của Sindri để bàn bạc về nước đi tiếp theo chống lại Odin. Freya đề nghị rằng họ cần phải tìm người khổng lồ lửa Surtur để mang Ragnarok đến Asgard. Tyr đề nghị một kế hoạch âm thầm hơn rằng ông ta có cách giúp họ lẻn vào Asgard và sử dụng chiếc mặt nạ để chiếm lấy nguồn sức mạnh tri thức, và với sức mạnh đó họ sẽ có thể tránh khỏi Ragnarok. Atreus đồng tình với ý kiến này vì chiếc mặt nạ là cơ hội để họ có thể thay đổi lời tiên tri mà không cần đến chiến tranh. Brock thì tỏ vẻ nghi ngờ về động cơ của Tyr, rằng nếu ông ta biết cách lẻn vào Asgard thì tại sao ông ta không nói từ trước. Tyr nói rằng ông ta giữ kín điều đó vì nếu nói quá sớm họ sẽ bị Odin tàn sát do không đủ sự chuẩn bị. Brock nhận ra có gì đó không bình thường khi Tyr gọi Atreus là Loki.
Mọi thứ dần trở nên căng thẳng khi Tyr rút dao đâm một nhát ngay ngực của Rock. Từ đây cả nhóm biết được Tyr ngay từ đầu là do Odin giả mạo. Odin khống chế Aegis và yêu cầu nhóm trao cho hắn chiếc mặt nạ. Ngay khi Frey vừa đánh lạc hướng, Aegis thoát khỏi tay của Odin và Kratos ném giáo cướp lại chiếc mặt nạ ngay khi Odin kịp trốn thoát. Brock với vết thương quá nặng, Freya không thể chữa lành cho anh ta. Sindri bắt đầu nghĩ đến việc đưa Brock sống lại như cách mà anh ta đã làm trước đây. Brock không muốn điều đó. Anh ta tha thứ cho Sindri nhưng yêu cầu Sindri phải chấp nhận cái chết của anh ta. Aegis lúc này vẫn chưa hết bàng hoàng khi Tyr, thần chiến tranh mà họ đã cứu, lại là Odin giả mạo suốt bấy lâu nay. Hắn đã nghe tất cả kế hoạch của họ và dẫn họ đi sai hướng. Freya quyết định họ sẽ mở ra cuộc chiến với Odin, nhưng Kratos nhận ra nếu làm vậy thì chính cha con họ sẽ là nguyên nhân dẫn đến Ragnarok. Kratos giao lại Gjallarhorn và chiếc mặt nạ cho Freya và cùng với Aegis họ trở về nhà ở Midgard. Aegis cảm thấy có lỗi với Sindri vì do sự ngu ngốc của cậu mà Brock phải chết. Cậu hy vọng sẽ có cách nào đó để đưa Brock trở lại. Mimir nói rằng lần trước Sindri đã không thu thập đủ linh hồn của Brock, nên lần này linh hồn của anh ta sẽ không thể đến được hồ linh hồn. Brock không chỉ chết mà anh ta sẽ không được bước qua thế giới bên kia. Aegis quay lại lò rèn để tìm Sindri. Cậu muốn gửi lời xin lỗi chân thành trước cái chết của Brock và hy vọng anh ta sẽ tham gia cùng cậu trong kế hoạch tiêu diệt Odin. Sindri vẫn đau khổ sau cái chết của Brock. Anh ta trách Aegis vì sự mù quáng và ích kỷ của cậu. Sindri nói rằng anh ta đã trao cho Aegis mọi thứ và đổi lại chỉ nhận về sự đau buồn. Nhận ra không thể thuyết phục Sindri, hai cha con quyết định họ sẽ tham gia cuộc chiến tiêu diệt Odin. Họ quay về nhà của Sindri, nơi Freya vui mừng vì có sự trợ giúp của cha con Kratos. Họ đã lên kế hoạch khởi động Ragnarok. Freya hiểu rằng họ đã mất đi yếu tố bất ngờ do Odin đã giả dạng Tyr và nghe hết mọi kế hoạch của họ trước đó. Nhưng điều họ cần phải làm là tìm ra một lực lượng đủ lớn mà Odin không ngờ đến. Kratos và Aegis sẽ đến Muspelheim để kêu gọi lực lượng từ Surtur, người khổng lồ lửa đầu tiên. Hidivini sẽ đến Helheim để tập hợp đội quân người chết. Frey sẽ đến Abraham để kêu gọi lực lượng từ tiên tộc. Còn Freya sẽ quay về Vanaheim để quy tụ và tập hợp quân đội Valkyrie. Bất ngờ từ tầng trên, Sindri xuất hiện và đề xuất rằng anh ta sẽ đến Vastalheim để kêu gọi lực lượng từ quân đội người lùn. Cha con Kratos di chuyển đến Muspelheim. Aegis đề cập đến lời tiên tri mà cậu nhìn thấy tại đền thờ của Surtur, rằng họ cần phải khiến Surtur kết hợp với vợ mình để tạo ra một quái vật khổng lồ có thể phá hủy bức tường bảo vệ Asgard. Sau khi tìm được Surtur, Aegis cố gắng thuyết phục ông ta kết hợp với Simara để cùng họ chống lại Odin. Surtur ban đầu từ chối, nhưng ông ta hiểu sự bành trướng của Odin đã quá lớn. Sau khi nhìn thấy Blade of Chaos, Surtur nhận ra món vũ khí này mang sức mạnh lửa nguyên thủy giống mình. Ông ta yêu cầu Kratos khi thời cơ đến, ông sẽ phải đâm thanh đao vào trái tim băng giá của ông ta để giải phóng sức mạnh của Ragnarok. Surtur dẫn hai cha con đến một khu vực ranh giới giữa Muspelheim và Niflheim, nơi khởi nguồn sự hình thành của cửu giới. Sử dụng ngọn lửa nguyên thủy của mình, Surtur đã truyền sức mạnh cho thanh đao và Kratos đâm nó vào tim của ông ta ngay sau đó. Đột nhiên, cha con Kratos bất ngờ bị tấn công bởi hai Valkyrie được cử đến bởi Odin. Sau khi giết chúng, Surtur lúc này cũng đã trở thành Ragnarok và chờ đợi sự trỗi dậy của mình thông qua tiếng tù và Gjallarhorn. Cha con Kratos quay về Midgard tập hợp cùng Freya và Frey. Họ cũng đã kêu gọi được sự hỗ trợ từ các Valkyrie và bắt đầu nghỉ ngơi để chuẩn bị cho cuộc chiến sắp đến. Trong lòng của Kratos, ông vẫn lo sợ về cái chết của mình. Trong giấc mơ, Kratos gặp lại Frey. Cô nói rằng cái chết là một phần tự nhiên của cuộc sống và cho dù thế nào họ vẫn sẽ luôn là một phần của nhau. Sau giấc mơ, Kratos cùng tất cả mọi người tập hợp lại. Họ xác định một lần nữa rằng sự thống trị của Odin phải kết thúc. Kratos thổi tù và Gjallarhorn và ngay lập tức những cánh cổng của cửu giới được kích hoạt, dẫn họ thẳng đến cuộc chiến với Asgard. Họ phát hiện Odin đã sử dụng những cỗ máy chiến tranh để phá cánh cổng dẫn đến Muspelheim, và nếu ông ta phá tiếp cánh cổng Niflheim thì Ragnarok sẽ không thể đến được Asgard. Cuộc chiến dần trở nên khó khăn khi quân đội từ Asgard gần như cứ chết đi thì lại hồi sinh từ Valhalla. Jormungand trong cuộc chiến với Thor đã vô tình phá hủy cổng dẫn đến Apham. Điều đó khiến cho Apham sẽ không thể viện trợ thêm quân đội chống lại Asgard. Freya đề nghị cô sẽ cùng các chị em Valkyrie ngắt liên kết của quân đội Asgard với Valhalla, trong khi những người còn lại sẽ tìm cách bảo vệ cổng Svartalheim, chờ đợi quân tiếp viện từ người lùn. Nhưng khi đến gần cổng Svartalheim, họ nhìn thấy chỉ mỗi Sindri bước ra. Anh ta nói rằng sẽ không để người lùn nào phải hy sinh nữa, và anh sẽ hỗ trợ cha con Kratos trong việc phá hủy các cỗ máy chiến tranh và mở đường vào thành phố. Ragnarok cũng xuất hiện ngay sau đó, nhưng ông ta bị những cỗ máy chiến tranh chặn lại. Sindri đã phá hủy những cỗ máy, nhưng đi kèm với việc giết chết những người dân Midgardian vô tội. Cả nhóm tập hợp lại với nhau một lần nữa. Kratos quyết định ông và con trai sẽ cùng với Sindri phá thẳng cổng chính vào Asgard để săn lùng Odin.
trong khi những người khác thì sơ tán người dân Midgardian đến nơi an toàn, đồng thời cầm chân Ragnarok lâu nhất có thể. Aegis sau đó gặp lại Thor. Cô ta rất tức giận vì không ngờ Aegis lại đem chiến tranh đến Asgard, trong khi trước đó cô đã đối xử tốt với cậu. Aegis nói rằng họ chỉ muốn tiêu diệt Odin vì ông ta là một kẻ mưu mô và sẵn sàng hy sinh tất cả mọi thứ chỉ để đạt được mục đích. Sif, vợ của Thor, cũng đồng tình với điều đó. Bà ta muốn Thor đồng hành với Aegis vì gia đình họ sẽ tốt hơn nếu không có Odin. Sau khi phá cánh cửa tiến vào trong thành phố, Jormungand cũng bị Thor đánh bật về quá khứ. Kratos hiểu rằng ông phải là người tiếp tục giữ chân Thor. Ngay lập tức, Thor lao đến tấn công Kratos và cuộc chiến của hai vị thần bắt đầu. Kratos thuyết phục Thor ngừng chiến đấu vì họ không còn là những kẻ tàn sát trong quá khứ. Odin chen ngang cuộc nói chuyện, hắn tức giận vì Thor đã mềm yếu. Odin giết Thor trước sự chứng kiến của Thor và cũng đánh văng cô khỏi cuộc chiến. Kratos và Aegis cùng nhau chiến đấu chống lại Odin. Freya sau đó cũng tham gia trận chiến và sử dụng sợi dây thòng lọng ma thuật để khống chế hắn. Sau khi đánh bại Odin, hắn ta tức giận và trách móc cha con Kratos. Odin chỉ muốn tìm câu trả lời cho tương lai của cửu giới, nhưng cha con họ lại không cho hắn sự lựa chọn. Aegis nói với Odin rằng ông ta luôn được lựa chọn và chính sự lựa chọn đó đã dẫn đến ngày hôm nay. Odin trút hơi thở cuối cùng trên tay của Aegis và linh hồn của ông ta được lưu vào một quả cầu. Kratos đưa quả cầu cho Freya và cho bà quyền quyết định số mệnh của Odin, nhưng Freya đưa quả cầu lại cho Aegis do bà cảm thấy việc tiêu hủy linh hồn của Odin cũng không còn ý nghĩa gì. Đột nhiên, Sindri chụp lấy quả cầu từ tay Aegis và không một chút ngần ngại, anh ta đã đập bể nó, khiến linh hồn của Odin cũng tan biến như một cách để báo thù cho Brok. Sindri biến mất. Frey lúc này xuất hiện và cảnh báo mọi người rằng Ragnarok sắp phá hủy toàn bộ Asgard. Với sự giúp đỡ từ Angbodda và chú sói Fenrir, họ đã có thể thoát khỏi sự phá hủy. Nhưng không may là Frey đã hy sinh để cầm chân Ragnarok trong lúc họ trở về Midgard. Sau khi tỉnh lại, Aegis đoàn tụ với Kratos và Angbodda. Cô bé dẫn họ đến một bức tranh tường. Bức tranh kể lại rằng chính Frey ngay từ đầu đã không muốn cha con Kratos nhìn thấy những lời tiên tri, mà cô muốn họ phải tự chọn ra định mệnh của bản thân. Aegis đề nghị Kratos cho cậu tiếp tục hành trình tìm kiếm những người khổng lồ còn sót lại trên thế giới. Kratos sau khi từ biệt Aegis, ông tìm thấy một bức tranh tường khác ở phía sau. Bức tranh kể về cuộc phiêu lưu mà cha con ông đã trải qua. Kratos nhìn thấy ông được tôn thờ và linh hồn của Frey luôn dõi theo từng bước chân của ông. Kratos không thể tin được rằng với tất cả sự thù hận và tàn sát mà ông đã gây ra lại dẫn ông trở thành một vị thần thực sự. Sau đó, Kratos đề nghị Freya và Mimir đồng hành cùng ông trong hành trình mới nhằm dọn dẹp tàn dư của Odin và tái thiết lại thế giới, đồng thời mở ra một kỷ nguyên mới, kỷ nguyên được xây dựng bởi thần chiến tranh. Và đó là tóm tắt cốt truyện của toàn bộ diễn biến trong tựa game God of War Ragnarok. Các bạn thấy câu chuyện này thế nào? Hãy để lại comment bên dưới nha. Đừng quên bỏ lại một like, share và theo dõi phân tích game. Mình là Gino và chúng ta sẽ gặp lại nhau ở video sau nhé.